Bản tin COVID-19 ngày 14 tháng 8, tổng gần 97.000 ca khỏi bệnh. Bộ Y tế cho biết số bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.247 trường hợp, nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi lên gần 97.000 trường hợp. Tính từ 18 giờ ngày 13 tháng 8 đến 18 giờ ngày 14 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.716 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 9.710 ca ghi nhận trong nước, với 3.510 ca cộng đồng. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh số ca bệnh đang đi ngang, nhưng vẫn chiếm tỷ lệ ca mắc lớn nhất nước với 4.231 ca. Tiếp đó là Bình Dương với 2.029 ca, Đồng Nai 1.023 ca, Long An 653, Tiền Giang 461, Khánh Hòa 164, Cần Thơ 164, Đồng Tháp 118, Tây Ninh 97, Đà Nẵng 87, Bà Rịa Vũng Tàu 77, Gia Lai 70, Vĩnh Long 57, Thừa Thiên Huế 57, Bến Tre 40, Hà Nội 40, Phú Yên 40, Bình Thuận 36, Quảng Ngãi 35, An Giang 33, Kiên Giang 32, Đắk Lắk 26, Bình Định 23, Ninh Thuận 22, Sơn La 17, Trà Vinh 16, Lâm Đồng 14, Nghệ An 12, Nam Định 8, Bình Phước 5, Quảng Trị 4, Bạc Liêu 3, Thanh Hóa 3, Hải Dương 3, Lạng Sơn 2, Thái Bình 2, Lào Cai 2, Cà Mau 2, Bắc Ninh 1, Quảng Bình 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 265.464 ca nhiễm, đứng thứ 80 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 172 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 2.700 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4 từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Việt Nam ghi nhận 261.463 ca nhiễm, trong đó có 94.211 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 144.770, Bình Dương 41.621, Long An 13.885, Đồng Nai 13.070, Bắc Giang 5.794. Đến nay có 5 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình. Có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Lào Cai, Kon Tum, Hà Giang, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang, Hải Phòng. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.247 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 96.985 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 579 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 18 ca. Chiều ngày 14 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 349 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 285, Bình Dương 32, Long An 10, Tiền Giang 5, Đà Nẵng 3, Đồng Nai 3, Cần Thơ 2, Hà Nội 1, Bến Tre 1, Bình Thuận 1, Hậu Giang 1, Khánh Hòa 1, Kiên Giang 1, Sóc Trăng 1, Trà Vinh 1, Vĩnh Long 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tính đến ngày 14 tháng 8 là 5.437 ca, xếp thứ 69 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Tính tỷ lệ tử vong 1 triệu dân, Việt Nam xếp vị trí 161 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân 1 triệu dân có 55 người tử vong do COVID-19. Đến nay Việt Nam đã tiêm 13.772.920 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 12.500.947 liều. Tiêm mũi 2 là 1.271.973 liều. Trong ngày tại thành phố Hồ Chí Minh cũng triển khai chương trình chăm sóc tại nhà, Home Based Care cho các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 điều trị ngoại trú. Chương trình sẽ sử dụng có kiểm soát ngoài cộng đồng thuốc Monupiravir. Đây là thuốc đã được nghiên cứu, thử nghiệm lâm sàng tại Mỹ, Ấn Độ cho kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp, làm sạch virus ở bệnh nhân thể nhẹ và vừa sau 5 ngày điều trị.